Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Chúng ta hẳn không lạ gì với nhiều trường hợp phất lên sau một đêm nhờ trúng số độc đắc hoặc là nhặt được của từ trên trời rơi xuống. Và câu hỏi đặt ra rằng, liệu chỉ cần ngủ dậy sau một đêm, chúng ta có thể từ kẻ làm công ăn lương biến thành phú ông phú bà? Thế giới hôm nay cam đoan với bạn trong đời sống, những người trúng số độc đắc một cách siêu may mắn vẫn tồn tại, chỉ là không nhiều như nấm mọc sau mưa thôi. Và có thể các bạn cũng đã nghe câu trong họa có phúc, trong phúc có họa. Câu nói này vô cùng đúng đắn bởi trong thực tế, 9 trên 10 người từng trúng số độc đắc chẳng có mấy ai có thể giữ nguyên cho mình cuộc sống sang chảnh, mà thường rơi vào cảnh nghèo lại hoài nghèo, thậm chí còn phải đi ăn mày. Nói có sách, mắt có chứng. Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau khám phá 8 người may mắn khó tin và hết sức kỳ lạ ở Việt Nam nhé. 8. Vương Sĩ Cầm. Đầu tiên ở vị trí số 8 là người đàn ông có tên Vương Sĩ Cầm ở Thanh Xuân, Hà Nội. Trúng số ai chẳng ham, nhưng liệu bạn chỉ có thể làm đại gia 21 ngày? Vậy bạn có thích cuộc đời của mình chỉ một phút huy hoàng rồi chợt tắt? Câu chuyện nghe có vẻ khó tin, nhưng nó đã xảy ra vào năm 1995. Từ lòng thương, ông cụ bán vé số liên tục mời hết người này đến người khác mà chẳng ai mua. Ông Cầm đã mua ủng hộ ông cụ 3 tấm vé số, để rồi thân tài đã đến gõ cửa nhà ông. Nhờ 3 tờ vé số độc đắc, khi đó khoảng 200 triệu đồng, một con số khổng lồ vào thời điểm đó, ông Vương Sĩ Cầm đã phút chốc trở thành tỷ phú. Ngày lĩnh giải, công ty xổ số lại trả tiền lẻ, nên tính ra đến mấy bao tiền. Có tiền, ông Cầm mua cho con trai vừa đậu đại học xe máy. Số còn lại chia thành các bọc giấu vào trong góc nhà. Những tưởng cuộc sống của gia đình ông từ giờ đổi khác. Nhưng các bạn có nhớ câu thơ chữ tài đi với chữ tài một vần hay không? Điều này hoàn toàn đúng với gia đình ông Vương Sĩ Cầm. Sau khi trúng độc đắc thì gia đình gặp rất nhiều điều kỳ lạ. Cuối cùng, một vụ cháy bất ngờ đã khiến ông Cầm từ đại gia lại bỗng chốc trở về tay trắng chỉ sau 21 ngày ngồi trên đống tiền. 7. Phan Văn Hải. Người may mắn ở vị trí số 7 trong danh sách hôm nay là một anh nông dân chất phác Phan Văn Hải ở tỉnh Cà Mau. Vào năm 2014, có lẽ thương cảnh sống lam lũ nghèo khó của anh, nên thằng may mắn đã mỉm cười trao anh trúng giải độc đắc lên tới 1,5 tỷ đồng. Mặc dù vậy, số tiền lớn không khiến anh thay đổi, anh Hải vẫn còn cù mưu sinh và dành toàn tâm vun đắp cuộc sống tốt đẹp cho gia đình. Nhưng khốn khổ thay, anh lại có người vợ xinh đẹp, mách tính tiểu thư từ thuở còn con gái. Từ ngày có tiền, chị ta sa đà vào thú vui hưởng thụ, thậm chí còn mang tiếng lăng loàn. Chính chị là người góp công lớn, thổi bay số tiền trúng số, gây nợ đến 18 cây vàng. Thương vợ, anh Hải đã đứng ra chi trả số nợ, nhưng người vợ lại không biết ăn năn hối cải, lại tiếp tục cuộc sống chi tiêu vung tay. Số tiền trúng số còn lại của anh Hải cũng nhanh chóng tiêu tan và gia đình anh lại tiếp tục lâm cảnh nợ nần chồng chất. 6. Thạch Cảnh Tâm. Tiếp theo ở vị trí số 6 trong 8 người may mắn và có cuộc đời kỳ lạ nhất Việt Nam là anh chàng lơ xe Thạch Cảnh Tâm. Chúng ta đều biết, có không ít cảnh đời đang nghèo khổ, bỗng một ngày trúng số độc đắc, trở thành đại gia tỷ phú, nhưng rồi của thiên trả địa, vì có tiền ăn chơi, sinh tật, không biết sử dụng đồng tiền hợp lý nên mất sạch, lại quay về kiếp mạt vận, thậm chí nợ nần, phải trốn chạy, sống tha hương cầu thực. Đây chính là cuộc đời có thể nói là lên voi xuống chó của anh Thạch Cảnh Tâm, một anh lơ xe nghèo ở thị trấn Bến Lức, tỉnh Long An. Vào năm 1991, Tâm bỗng nhiên trúng một lúc tới 42 tờ vé số độc đắc. Với số tiền 2,2 tỷ đồng Tâm trúng vào thời điểm ấy, lúc đi lĩnh giải, Tâm đã thuê 3 người tin tưởng nhất cùng mình lên ngân hàng để đếm tiền. Số tiền nhiều tới nỗi, sau gần 2 ngày, 4 người mới đếm xong. Khi đó nhiều người khẳng định anh là đại gia giàu nhất huyện Tân Trụ. Trải qua cuộc sống khổ cực, bỗng chốc phất lên như diều gặp gió, Tâm lại không biết trân trọng đồng tiền, học đòi làm đại gia ăn chơi trác táng. Để rồi khi tan giấc mơ trưa, Tâm phải ôm số nợ lên tới hơn 17 tỷ đồng. Số nợ lớn khiến anh không dám về quê, phải sống chui sống lụi qua ngày đoạn tháng. 5. Bùi Hiền Hòa. Khi nói về những người may mắn và có cuộc đời lạ nhất Việt Nam, không thể bỏ qua ông Bùi Hiền Hòa, người Cần Thơ. Xuất thân trong gia đình nghèo khó nên luôn luôn hy vọng được đổi đời bằng cách chơi lô đề, trúng xổ số. Với việc thường xuyên mua vé số, cuối cùng may mắn cũng đến với ông. Năm 2010, ông Hòa bỗng chốc trở thành tỷ phú sau khi trúng 3 giải độc đắc với số tiền 4,5 tỷ đồng. Những tưởng có tiền sẽ chấm dứt những ngày tháng gian khổ, nhưng có lẽ ông Hòa không thể nào ngờ số phận đã dùng đồng tiền để đưa ông ngã sang một hoàn cảnh khác, thê lương hơn. Có tiền, ông Hòa tậu ngay căn biệt thự bạc tỷ ở trung tâm thành phố Cần Thơ và bỗng trở nên mê hàng hiệu, lao đầu vào đỏ đen sát phạt. Mặc dù trước đó ông là người hiền lành, chịu khó làm ăn. Nhưng rồi cuộc sống ăn chơi trác táng chỉ kéo dài được hơn 1 năm đã chấm dứt. Căn biệt thự cũng phải gán nợ cờ bạc, cả nhà lại kéo đàn kéo đống tìm phòng trọ ở tạm.
Đang nghèo khó, rồi đổi đời giàu sang giờ lại trắng tay. Ông Hòa hóa điên lúc tỉnh lúc mê. 4. Đỗ Văn Yên. Người may mắn ở vị trí số 4 của danh sách hôm nay là ông Đỗ Văn Yên. Người được đặt biệt danh lính đặc nhiệm hay vua xổ số. Các bạn có biết vì sao không? Đơn giản chỉ trong vòng 3 năm, ông đã 2 lần trúng độc đắc. Đây có thể xem là gương mặt vàng trong làng may mắn ở nước ta. Với thú vui tao nhã là mua vé số để giải trí, ông Đỗ Văn Yên ở Đống Đa, Hà Nội đã được thần tài chuyển mặt đặt tên. Không mong cầu nhưng cái duyên trở thành vua xổ số đến với ông Yên thật bất ngờ. Vào một ngày giữa tháng 6 năm 2000, ông Yên mua 5 tờ vé số xổ số kiến thiết miền Bắc và đã trúng giải độc đắc với giá trị giải thưởng lên đến 250 triệu đồng, một con số không hề nhỏ lúc bấy giờ. Lương duyên với xổ số của ông Yên chưa dừng lại ở đó. Trong khi chưa xài hết số tiền trúng số lần đầu, đến năm 2003, ông Yên lại khiến nhiều người mắt tròn mắt dẹt bởi sự may mắn kỳ lạ. Khi ông tiếp tục trúng 7 vé số độc đắc với tổng trị giá 350 triệu đồng, so với lần đầu, số tiền ông Yên thu về lớn hơn rất nhiều. Tuy nhiên, với quan niệm của trời cho, nên ông Yên không chỉ sử dụng cho riêng mình, mà sau khi lo cho gia đình, ông còn dành một phần tiền trúng số để thăm lại đồng đội cũ và chiến trường xưa. 3. Nhặt được 1 tỷ đồng trong thùng loa phế liệu. Nhiều con người sinh ra gắn liền với một công việc nhất định, nhưng khi số phận cho họ những thứ mới lạ hơn, may mắn mỉm cười, họ sẽ có cơ hội để thay đổi cuộc đời của mình. Tuy nhiên, có thể tận dụng được cơ hội hay không thì không phải ai cũng có thể làm được, như người phụ nữ nhặt ve chai Huỳnh Thị Ánh Hồng. Đầu năm 2014, chị Hồng nhặt được 5 triệu yên Nhật trị giá 1 tỷ đồng trong thùng loa cũ. Sự kiện đã gây xôn xao dư luận một thời gian dài. Sau một năm giao nộp cho công an để tìm chủ nhân, nhưng không có ai đến nhận. Năm 2015, kho báu từ trên trời rơi xuống này đã thuộc về người phụ nữ thật thà Huỳnh Thị Ánh Hồng. Để rồi, sau 2 năm sở hữu số tiền khoảng 900 triệu vào thời điểm ấy, cuộc sống của chị ve chai đã thay đổi từng ngày. Người phụ nữ có thâm niên 17 năm đẩy xe đi mua phế liệu, nhặt ve chai, nay đã trở thành chủ vựa phế liệu. Sau khi đổi đời, cuộc sống của chị Hồng trở nên tươi đẹp hơn. Chị biết đọc và rành tính toán, còn học cả sử dụng Internet, mạng xã hội, Zalo để trao đổi với khách hàng. Chị còn hết lòng giúp đỡ những người đồng nghiệp cũ trong cuộc sống, cũng như công việc. Để rồi, câu chuyện mua ve chai nhặt được tiền đã thôi thúc và làm ấm lòng nhiều lao động cơ cực. 2. Trần Văn Trung. Vị trí số 2 trong danh sách hôm nay là ông Trần Văn Trung. Sự may mắn của ông đến từ một giấc mơ. Các bạn có thấy kỳ lạ không? Người dân ở xóm nghèo thuộc ấp Ba Hính, xã Quách Phẩm, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau vẫn tin rằng ơn trên đã thương xót cho hoàn cảnh nghèo rớt mồng tơi. Quanh năm làm nghề đi ngủ thuê, kiếm chút bạc lẻ của ông Trung và đổ ông bằng một giấc mơ trúng số thành hiện thực. Ông Trung kể rằng mình đang nằm ngủ thì mơ thấy một ông lão râu tóc bạc phơ, khuôn mặt rất phúc hậu hiện lên. Ông lão nói với ông rằng từ nay ông không cần đi ngủ mướn nữa, có người thương ông nên cho ông một số tiền dành dụm mà tiêu xài. Để rồi khi thức dậy, thằng may mắn đã đưa đại ông mua một tờ vé số trúng độc đắc trị giá 1,5 tỷ đồng. Dù có cả đống tiền, thế nhưng ông Trung ngoài việc chia cho con cái làm vốn bằng ăn, số còn lại ông không hề động tới mà chỉ để dành, vì đã quen với cuộc sống nghèo khó nên không biết sống như thế nào để sướng. Nhìn căn nhà nhỏ đơn sơ, mặt nền lên láng nước thối, không ai nghĩ đây là nơi ở của một tỷ phú thực thụ. Nếu bạn có tiền, bạn có sống như ông Trung không? Một, quả phụ may mắn kỳ lạ. Cuối cùng ở vị trí số 1 là bà Nguyễn Thị Bách, người quả phụ may mắn kỳ lạ. Ở vùng sông nước Cửu Long, người ta gọi xóm chợ Nhật Tân, xã An Nhật Tân, Tân Trụ, Long An là xóm thần tài, xóm đại gia hay xóm lộc trời. Cũng dễ hiểu bởi trong vòng 20 năm, khu chợ này có đến gần 20 người trúng số, trong đó 7-8 người trúng giải độc đắc bạc tỷ. Đặc biệt, nhiều gia đình có tới 2 vợ chồng đều được lộc trời. Nhưng sau niềm vui khó diễn tả, chuyện trúng số ở xóm nghèo này cũng để lại nhiều giai thoại thấm nước mắt, trong đó có bà Nguyễn Thị Bách. Vận may đến đúng vào lúc gia đình bà rơi vào tình cảnh khó khăn nhất, hạnh phúc ngắn chẳng tay ngang, người chồng của bà vội vã ra đi vì một tai nạn giao thông. Suốt những năm sống cạnh quả bùa, một mình bà tần tảo nuôi con và khắc khoải nỗi nhớ chồng. Thế rồi trong một giấc ngủ trưa, nỗi nhớ nhung đã đưa bà gặp người chồng quá cố trong mộng tưởng. Sau giấc mơ ấy, bà mua vé số rồi trúng độc đắc 1,5 tỷ đồng. Số tiền lớn đủ giúp con cái đổi đời, còn bà thanh thản sống trong niềm thương nhớ người chồng bạc mệnh. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý xem. Mọi ý kiến về nội dung hôm nay, các bạn hãy để lại trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.